Hòa 2-2 ở chung kết lượt đi AFF Cup 2022 ngay trên sân nhà Mỹ Đình. Việt Nam phải tìm chiến thắng trước Thái Lan trong trận lượt về trên đất khách, ít ra phải hòa 3-3 trở lên mới vô địch. Ngay tại Mỹ Đình, tuyển Việt Nam còn suýt bị người Thái ngược dòng, cũng may là cú sút căng như kẻ chỉ của Văn Thanh phút 88 giúp Việt Nam có trận hòa may mắn và mở ra hy vọng không nhỏ ở lượt về. Tuy nhiên chơi với Thái Lan, huấn luyện viên Park Hang-seo đá ba trung vệ Quế Ngọc Hải, Bùi Tiến Dũng và Đỗ Duy Mạnh có lẽ là phương án không tối ưu. Ở hiệp 1, Thái Lan bị Việt Nam dẫn trước ở phút 24 từ pha lao vào đánh đầu chìm cận thành của Tiến Linh, nhưng Thái Lan không ít lần phản đòn cảnh báo hàng thủ Việt Nam, đặc biệt là pha sút phạt bật xả ngang của Theraton. Hàng thủ Việt Nam để xảy ra những sai số để cho Adisak Jaisor lao xuống đối mặt thủ môn Văn Lâm, tuy nhiên Adisak lại ít bén nhọn, dứt điểm không quái và góc sút không thuận lợi khiến cơ hội của Thái Lan bị bỏ qua. Cũng trong hiệp 1, Theraton đã 2 lần đối đầu với Văn Lâm, song thủ môn của Việt Nam xuất sắc vô hiệu hóa được. Huấn luyện viên Paul King dường như đã nhìn ra điểm yếu ở hàng thủ Việt Nam và hiệp 2 mọi chuyện diễn tiến theo chiều hướng khác hoàn toàn. Những miếng đánh trực diện, những pha xẻ dọc sườn của Thái Lan đã làm điểm yếu của lối chơi ba hậu vệ của Việt Nam lộ ra. Tuyển Việt Nam chơi thiên về ban bật, nhưng mà sân cực xấu, những pha chuyển gần, dệt từ tuyến giữa lên trên lạc địa chỉ rất nhiều. Huấn luyện viên Park Hang-seo rất giỏi đọc trận đấu từ trận hòa hết hồn này, nên nhất định ông Park sẽ có những điều chỉnh thích hợp. Tuy nhiên với một Thái Lan đã chuẩn bị chu đáo và họ quyết tâm cực cao, Việt Nam cần phải khắc phục những điểm yếu ở lượt đi cùng với đột biến và tất nhiên cũng phải đồng hành với may mắn mới có thể hy vọng thắng ở lượt về. Song phẳng mà nói, ngay trong trận lượt đi này, Thái Lan ghi 2 bàn, nhưng cơ hội của họ còn nhiều hơn chủ nhà Việt Nam. Ngoài 2 cơ hội ăn bàn của Tiến Linh và sự xuất thần của Văn Thanh biến thành bàn thắng thì còn lại dường như quá khó để vây giáp cầu môn Thái Lan bằng mảng miếng, chiến thuật. Trường đoàn bóng đá Thái Lan Madam tức núi vì không thể thắng tuyển Việt Nam ở chung kết lượt đi A Cup 2022. Đêm qua 13/1, Thái Lan đã có trận thi đấu rất hay để tìm được trận hòa 2-2 trước tuyển Việt Nam trên sân khách Mỹ Đình ở chung kết lượt đi A Cup 2022. Sau trận đấu, bà trưởng đoàn bóng đá Thái Lan Madam Pang chia sẻ đó là một trận đấu thú vị, nó có tất cả các hương vị. Hiệp 1, chúng ta bị dẫn trước 1-0. Sang hiệp 2 chúng ta ra sân gỡ hòa 1-1, đó được coi là bàn thắng đầu tiên của Jamet cho tuyển Thái Lan. Nó là một cảnh tượng rất đẹp. Tiếp theo là bàn thắng thứ 2 của Sarach Yên, nếu kết thúc với tỷ số 2-1 thì cũng là điều đáng mừng, nhưng Việt Nam đã gỡ hòa 2-2. Đây là một trận đấu khó khăn, có rất nhiều người hâm mộ bóng đá Việt Nam với niềm đam mê rất lớn. Trở lại thi đấu trận lượt về vào ngày 16/1, trận đấu thứ 2 mà chúng tôi muốn giành chiến thắng. Một nhiệm vụ khó khăn đối với chúng tôi, lúc nào chúng ta cũng đặt mục tiêu vô địch, nhưng muốn vô địch thì phải sửa sai. Nhưng nhìn chung, chúng ta đã chơi trận lượt đi rất ấn tượng, bởi trước đó Việt Nam không thủng lưới bàn nào nhưng Thái Lan lại ghi 2 bàn. Nhìn nhận kết quả trên sân khách thì hài lòng, nhưng nếu kết thúc 2-1 hay 3-2 thì người hâm mộ bóng đá Thái Lan sẽ vui hơn. Trận chung kết lượt về A Cup 2022 giữa Việt Nam và Thái Lan sẽ diễn ra trên sân Thammasat vào lúc 19h30 ngày 16/1. Tuyển Việt Nam gặp bất lợi vì luật bàn thắng sân khách, lại còn chơi trên sân của đối thủ. Trong khi đó, huấn luyện viên Mano Polking của Thái Lan lại hài lòng với kết quả này, ông cho rằng đó là một kết quả tiệm cận với sự hoàn hảo. Ông thầy người Brazil đặt mục tiêu ghi 1 bàn trên sân khách, nhưng các học trò của ông làm được hơn thế khi thủ môn Đặng Văn Lâm nhận 2 bàn thua đầu tiên ở A Cup 2022. Huấn luyện viên Mano Polking chia sẻ sau trận đấu: các cầu thủ của tôi trận này đá xông xáo, Thái Lan đạt kết quả gần như hoàn hảo, nhưng cả đội vẫn cần tập trung cho trận lượt về. Bàn thua thứ 2 khiến kết quả bớt hoàn hảo hơn một chút. Nhưng chúng tôi vẫn thoát khỏi khó khăn và sẽ nỗ lực ở trận lượt về trên sân nhà Thammasat. Chúng tôi đã ghi 2 bàn đẹp, các cầu thủ chơi tốt và vẫn đang tiến bộ từng ngày. Madam Pang đứng hình trước hành động của Văn Thanh, trước cú sút không thể cản phá của Vũ Văn Thanh, Madam Pang chỉ còn biết thất thần. Khi kết quả của trận đấu là 2-2, Vũ Văn Thanh đã ghi bàn ở một vị trí khó và ít nguy hiểm. Việt Nam có một trận đấu đầy vất vả trước Thái Lan, hầu hết các bàn thắng của Thái Lan đều qua chân Theraton Bumathan. Cầu thủ này dù được chăm sóc rất kỹ nhưng vẫn tỏa sáng ở 2 khoảnh khắc quyết định, cùng với việc hậu vệ Việt Nam không làm tốt trong các tình huống tranh chấp khiến Việt Nam phải trả giá đắt. Dù sao cơ hội vẫn còn với Việt Nam khi mà chúng ta chỉ cần thắng 1-0 là tiến Thái về nước và lên ngôi vô địch. Hiện các cầu thủ đều dồn sự tập trung cho trận đấu cuối cùng của giải AFF Cup 2022. Huấn luyện Park cho rằng thắng Thái Lan không quá khó nếu như các cầu thủ thi đấu bình tĩnh hơn, cố gắng không để áp lực đè nặng lên đôi chân. Việt Nam không hề yếu và chúng ta hãy chuẩn bị để ăn mừng bữa tiệc trên sân Thammasat vào tối mai 16/1.
Bình tĩnh phân tích, chúng ta sẽ thấy hàng thủ Việt Nam tệ hại thế nào và chiến thuật sai lầm trong hiệp 2 của thầy Park. Tuyển Việt Nam không thể duy trì áp lực và cường độ đều đặn, tạo điều kiện cho đội Thái Lan vùng lên ở nửa đầu hiệp 2 trận chung kết A-Cup 2022 vào tối 13 tháng 1 trên sân Mỹ Đình. Tuyển Việt Nam đã chơi hiệp 1 gần như hoàn hảo trước đội Thái Lan ở chung kết lượt về A-Cup 2022. Huấn luyện viên Park Hang-seo kiên định với sơ đồ 3-5-2 đã giúp tuyển Việt Nam chơi hiệu quả trước đội Indonesia ở trận bán kết lượt về, và đến trận này, sự chủ động của tuyển Việt Nam còn được thể hiện rõ ràng hơn. Trước đội bóng kiểm soát bóng hay bậc nhất Đông Nam Á, tuyển Việt Nam không lùi về đá rình rập, mà sẵn sàng đẩy cao, áp sát quyết liệt trên phần sân đội Thái Lan, tổ chức tấn công với những đường chuyền vỗ thẳng vào trung lộ đối thủ. Ngoài ra, những pha đánh biên cũng được các học trò của thầy Park thực hiện nhuần nhuyễn, mà đường chuyền của Ngọc Hải cho Tiến Linh ghi bàn là minh chứng. Tuyển Việt Nam chỉ cần 2 đường chuyền để hóa giải hệ thống phòng ngự của đội Thái Lan, cho thấy những miếng đánh chớp nhoáng đặc sản của huấn luyện viên Park Hang-seo giữ nguyên sự lợi hại. Tuy nhiên, nhìn cách tuyển Việt Nam đá tốt trong hiệp 1, mới thấy bất ngờ trước sự xuống dốc trong hiệp 2 của Quang Hải cùng đồng đội. Điểm mấu chốt của tuyển Việt Nam trong nửa đầu hiệp 2 nằm ở cách tiếp cận. Thay vì tiếp tục áp sát, tấn công chủ động với đội hình được đẩy cao, tuyển Việt Nam chuyển về đá 5-4-1. Với 2 lớp phòng ngự giăng ngang cùng 2 nhiệm vụ rõ rệt, lớp phòng ngự đầu tiên để ngăn các tiền đạo đội Thái Lan xâm nhập, còn lớp thứ 2 bao vây các tiền vệ Thái Lan, chặn đứng các và phối hợp lên bóng nhuần nhuyễn bằng nhiều chạm quen thuộc. Lối chơi này, cùng tâm thế có phần nhún nhường của tuyển Việt Nam giúp đội Thái Lan kiểm soát trận đấu trở lại. Thay vì để tiền vệ Therathon Bumathan dâng cao phân phối bóng như trong hiệp 1, huấn luyện viên Mano Polking kéo cầu thủ mang áo số 3 về phần sân nhà. Ở bàn gỡ 1-1 của đội Thái Lan, Therathon lùi về rất sâu, thoát được khỏi sự áp sát của cầu thủ Việt Nam. Hậu vệ từng chơi bóng ở Nhật Bản quan sát rất nhanh pha chạy chỗ âm thầm của Pojamet Avijay rồi tung đường chuyền vượt tuyến. Đội Thái Lan đã khai thác rất tốt lỗ hổng của hàng thủ Việt Nam ở tình huống này. Với 3 trung vệ đá giang ngang, các hậu vệ Việt Nam sẽ khó khăn hơn để bắt việt vị và ngăn đối thủ thoát xuống ở những đường chuyền dài có điểm rơi. Việc lùi về sâu hơn và không duy trì được nhịp chơi bóng dồn dập như trong hiệp 1 đã khiến tuyển Việt Nam phòng ngự rất bị động. Đó là lỗ hổng mà huấn luyện viên Park phải tìm cách khỏa lấp. Ở bàn thứ 2, một lần nữa các học trò của thầy Park bỏ quên chân chuyền Therathon để đối thủ chọc khe sắc bén cho Pena do Chamda Samee lập công. Tình huống này diễn ra trong bối cảnh tuyển Việt Nam dường như rơi vào vùng lưỡng lự giữa tràn lên tấn công hay tiếp tục dàn trận phòng ngự. Không duy trì được nhịp thi đấu cùng cường độ chơi bóng là vấn đề của bất cứ đội bóng nào khi phải chơi trong trận đấu toan tính và căng thẳng. Tuyển Việt Nam đã gặp rắc rối ở trận bán kết lượt đi trên sân Gelora Bung Karno của đội Indonesia nhưng không trả giá bởi đối thủ dứt điểm yếu kém. Nhưng, đội Thái Lan ở đẳng cấp khác, huấn luyện viên Polking vắng Chana Thipsong Asin cùng nhiều ngôi sao tấn công giàu kinh nghiệm, nhưng vẫn biết cách khai thác rất tốt sơ hở khi tuyển Việt Nam chơi chậm lại. Nếu tuyển Việt Nam lúng túng và mất nhịp chơi, đội Thái Lan lại giữ được sự điềm tĩnh và lối chơi kiểm soát dù có lúc bị đẩy vào thế bất lợi. Tuyển Thái Lan khác với đội Indonesia hay Malaysia, đó là không bối rối dẫu bị đẩy vào thế chịu áp lực toàn diện như ở trận đấu này. Đội Thái Lan vẫn chơi điềm tĩnh, kiên trì tìm kiếm khoảng trống và giữ phong thái ung dung. Bản lĩnh cùng sự dạn dày của thầy trò huấn luyện viên Polking là chướng ngại rất lớn cho tuyển Việt Nam. Dù vậy, muốn vượt khó để vô địch A-Cup 2022, tuyển Việt Nam cần khắc phục những khiếm khuyết cốt lõi trước, cần đảm bảo được nhịp chơi và áp lực đều đặn trong mọi hoàn cảnh, bởi cuộc so tài trên sân Thammasat với đội Thái Lan vào ngày 16 tháng 1 sẽ còn gian nan hơn nhiều với tuyển Việt Nam. Hòa 2-2 ở chung kết lượt đi AFF Cup 2022 ngay trên sân nhà Mỹ Đình, Việt Nam phải tìm chiến thắng trước Thái Lan trong trận lượt về trên đất khách, ít ra phải hòa 3-3 trở lên mới vô địch. Ngay tại Mỹ Đình, tuyển Việt Nam còn suýt bị người Thái ngược dòng, cũng may là cú sút căng như kẻ chỉ của Văn Thanh phút 88 giúp Việt Nam có trận hòa may mắn và mở ra hy vọng không nhỏ ở lượt về. Tuy nhiên chơi với Thái Lan, huấn luyện viên Park Hang-seo đá 3 trung vệ Quế Ngọc Hải, Bùi Tiến Dũng và Đỗ Duy Mạnh có lẽ là phương án không tối ưu. Ở hiệp 1, Thái Lan bị Việt Nam dẫn trước ở phút 24 từ pha lao vào đánh đầu chìm cận thành của Tiến Linh, nhưng Thái Lan không ít lần phản đòn cảnh báo hàng thủ Việt Nam, đặc biệt là pha sút phạt bật xả ngang của Therathon. Hàng thủ Việt Nam để xảy ra những sai số để cho Adisak Jaiseo lao xuống đối mặt thủ môn Văn Lâm, tuy nhiên Adisak lại ít bén nhọn, dứt điểm không quái và góc sút không thuận lợi khiến cơ hội của Thái Lan bị bỏ qua. Cũng trong hiệp 1, Peja do đã 2 lần đối đầu với Văn Lâm,
song thủ môn của Việt Nam xuất sắc vô hiệu hóa được huấn luyện viên Paul King dường như đã nhìn ra điểm yếu ở hàng thủ Việt Nam và hiệp 2 mọi chuyện diễn tiến theo chiều hướng khác hoàn toàn. Những miếng đánh trực diện, những pha xẻ dọc sườn của Thái Lan đã làm điểm yếu của lối chơi ba hậu vệ của Việt Nam lộ ra tuyển Việt Nam chơi thiên về ban bật, nhưng mặt sân cực xấu, những pha chuyển gần, dệt từ tuyến giữa lên trên lạc địa chỉ rất nhiều huấn luyện viên Park Hang-seo rất giỏi đọc trận đấu từ trận hòa hết. Hôm nay, nên nhất định ông Park sẽ có những điều chỉnh thích hợp. Tuy nhiên với một Thái Lan đã chuẩn bị chu đáo và họ quyết tâm cực cao, Việt Nam cần phải khắc phục những điểm yếu ở lượt đi cùng với đột biến và tất nhiên cũng phải đồng hành với may mắn mới có thể hy vọng thắng ở lượt về. Song phẳng mà nói ngay trong trận lượt đi này, Thái Lan ghi 2 bàn, nhưng cơ hội của họ còn nhiều hơn chủ nhà Việt Nam. Ngoài 2 cơ hội ăn bàn của Tiến Linh và sự xuất thần của Văn Thanh biến thành bàn thắng thì còn lại dường như quá khó để vây giáp cầu môn Thái Lan bằng mảng miếng chiến thuật.